Đợi tí nước nó mới đầy được. Ôi. Nào, đi đây. Ông nghịch thế. Ông ơi, không ơi, không ơi. Má bố con ra đây. Ừ, đây, cầm vào đây. Đấy. Ừ lại không nghịch nữa con. Tắm mới phải ướt chứ. Ừ, nước lạnh. Không hết lên người em nghe con. Ướt gì bây giờ, tắm phải ướt chứ. Ngờ phí nước ấy. Nào không nghịch chứ. Nào đi đây. Không với thế.